Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy, sau khi Eli Khắc Tư hy sinh đã tạo ra một sinh mệnh mới, đó là Tuyết Đế Hồn Linh. Cô bé này không chỉ sở hữu ngoại hình đáng yêu mà còn giúp Hoắc Vũ Hạo gia tăng sức mạnh đáng kể. Đầu tiên, Tuyết Nữ đã biến thành hồn hoàn chiếm cứ tới 4 vị trí trong võ hồn thứ hai của Băng Bích Đế Hoàng Hạt. Tuy 4 hồn hoàn này Hoắc Vũ Hạo không thể khống chế nhưng lại đem đến cho hắn 4 kỹ năng cường đại. Tuyết Nữ và Hoắc Vũ Hạo có liên hệ nhưng lại có tư tưởng độc lập, thậm chí cô bé còn có thể tự rời khỏi thân thể hắn để tự phát huy năng lực. Điều này chẳng khác nào khi chiến đấu hắn sẽ có hai cá thể riêng biệt có thể tấn công đối phương. Bằng chứng rõ nhất chính là khi cùng Vũ Hạo solo với Thái Thản, Tuyết Nữ đã thi triển ra Tuyết Vũ Cực Băng Vực. Đây là sự phối hợp hoàn hảo giữa Băng Tuyết Hàn Thiên Vũ với Vĩnh Đông lĩnh vực. Hai lĩnh vực kết hợp tạo thành lĩnh vực hoàn toàn mới, uy lực lớn hơn, lại có thể tiết kiệm hồn lực hơn. Lĩnh vực cường đại vừa hạn chế được đối phương, tăng cường hồn kỹ của võ hồn băng đế, lại có thể che giấu hành tung. Ngay cả siêu cấp cường giả như Thái Thản thân trong lĩnh vực cũng không tìm ra Hoắc Vũ Hạo thì nói gì người thường, đúng không các bạn? Chỉ một kích đầu tiên, Hoắc Vũ Hạo đã thực sự hiểu rõ sự hữu dụng nhất của Tuyết Nữ Hồn Linh, đó chính là hỗ trợ. Tuyết Nữ không chỉ cho hắn hồn kỹ, mà nàng còn dùng hồn kỹ của mình qua năng lực của hắn để tạo ra hiệu quả hỗ trợ theo cấp số nhân. Hoắc Vũ Hạo tính toán một chút, cường độ lĩnh vực này hắn có thể duy trì trong 10 phút, phạm vi bao trùm hơn 500m, lúc này mới chân chính xứng đáng với tên gọi hồn kỹ lĩnh vực A. Kỹ năng thứ hai Tuyết Đế đem đến cho Vũ Hạo càng lợi hại hơn cái trước. Khi thi triển hoàn toàn không phát ra chút tiếng động nào. Một chiêu này được gọi là Đế Kiếm, băng cực vô song. Ngay khi kỹ năng này phát động, tất cả cuồng phong bạo tuyết nháy mắt tạm dừng, dường như thời gian không gian đều ngưng đọng. Mỗi bông tuyết đều đứng yên giữa không trung, gió rét gào thét nháy mắt im lặng. Để hình dung về uy lực của một kiếm này, phải nhắc đến một siêu cấp đấu la như Thái Thản, dù đã giải phóng võ hồn, khi bị băng kiếm chém trúng cũng bị đóng băng, phải 1 giây sau mới thoát ra khỏi đó. Khi ấy, cực lạnh khiến Thái Thản cảm giác như lọt vào nhiệt độ tuyệt đối của âm 273 độ, ngay cả tu vi hồn lực của lão cũng chỉ có thể chậm chạp phá giải băng tầng bao lấy cánh tay. Không chỉ huyết mạch bị đóng băng, thậm chí hồn lực và tinh thần lực cũng bị, cảm giác như cánh tay này đã không còn tồn tại. Có thể thấy uy lực của Tuyết Đế quả thực phi thường, đúng không các bạn? Không ngẫu nhiên mà người ta đã truyền tai nhau về huyền thoại mang tên Tuyết Đế. Có hai câu đối hình dung tam tuyệt của cô nàng, đó là kiếm trưởng lệnh thiên băng tuyết hàn, đế kiếm đế trưởng đế hàn thiên. Tuyết Đế được xưng tụng là đế hàn thiên bởi năng lực này có tên là Tuyết Vũ Diệu Dương. Nghe nói Tuyết Đế ở cực Bắc mới chân chính là mạnh nhất. Trong phạm vi vạn mét đều bị bao phủ trong lĩnh vực của nàng, mưa tuyết trở thành cấm địa trần gian, ngay cả ánh mặt trời cũng không cách nào lọt vào được. Tiếp đến, đế trưởng là huyền thoại, nghe nói không ai có thể cường ngạnh kháng lại công kích của đế trưởng, biện pháp duy nhất là tránh né. Đế trưởng tuy có uy lực lớn, nhưng có khuyết điểm là phải dùng chính tay trần của chủ thể tấn công đánh trúng đối phương mới phát huy được đầy đủ, tên gọi là Đại Hàn Vô Tuyết. Ngay cả Ngưu Thiên cũng phải cảm thán rằng, nếu là bản thể Tuyết Đế sử dụng, ngay cả ông cùng Thái Thản toàn lực ứng phó cũng chỉ có thể tạm lánh phong ba. Kế đến là Đế Kiếm băng cực vô song, nổi danh bởi băng phong cực hạn, một kiếm vô song, uy lực tuyệt cường. 3 kỹ năng này được xưng là Tuyết Đế tam tuyệt. Cuối cùng là một kỹ năng kết hợp có tên Băng Tuyết Nhị Đế Kiêu Ngạo. Kỹ năng này tập trung toàn bộ sức mạnh vào một chưởng, sau đó hình thành nên một cơn lốc băng cực kỳ khủng bố. Uy lực một kích này tương đương như một đòn sát thủ với hầu hết cường giả trên đại lục. Hiện tại Hoắc Vũ Hạo mới 50 cấp, nhưng sau này nếu hắn trở thành siêu cấp đấu la thì Tuyết Nữ cũng sẽ còn phát triển và mạnh hơn nữa. Có thể thấy Tuyết Nữ không chỉ đáng yêu mà còn hết sức cường đại, đúng không các bạn? Các bạn có yêu thích cô bé này không? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.